Xin chào anh chị, trong video này Tuấn sẽ chia sẻ cho các anh chị về 5 công cụ AI tốt nhất mà Tuấn đang sử dụng hàng ngày cho các tác vụ từ viết, nội dung, tạo hình ảnh, tạo video và rất là nhiều việc khác ha. Thì 5 công cụ AI này là 5 công cụ mà Tuấn đã sử dụng rất là lâu rồi, từ thời điểm 2022 đến nay, trải qua rất là nhiều cập nhật và mình cũng có khá là nhiều kỷ niệm với các công cụ AI này. Một số công cụ AI thì nó mới ra mắt sau này và nó bổ sung vào cái bộ sưu tập của chúng ta để chúng ta có thể hoàn thiện lại các công cụ AI để bổ sung các nhược điểm cho các công cụ AI khác ha. Thì trong video này Tuấn sẽ chia sẻ rất là kỹ về các công cụ AI này, cũng như là các công cụ AI này sẽ gồm có các phiên bản nào, có phiên bản miễn phí hay không, hay là chỉ có phiên bản trả phí, và vì sao mình chọn công cụ AI này để mình sử dụng, cũng như là các cách sử dụng như thế nào, chi phí sử dụng như thế nào, có ưu nhược điểm gì các công cụ AI này so với các công cụ AI khác, và cũng như là các lưu ý khi mà chúng ta sử dụng các công cụ AI này. Thì trong video này Tuấn sẽ chia sẻ rất là chi tiết anh chị. Anh chị có thể xem và anh chị có thể tìm hiểu các công cụ AI này, xem nó có phù hợp với nhu cầu của chúng ta hay không. Chúng ta có thể đầu tư vào đây để chúng ta sử dụng ha. Video này có thể là nó sẽ khá dài vì Tuấn sẽ chia sẻ rất là chi tiết, nhưng mà nếu mà anh chị theo dõi hết video thì nó sẽ mang lại cho chúng ta một cái lượng kiến thức và cái lượng kinh nghiệm, bởi vì Tuấn đã sử dụng các công cụ AI này khá là lâu rồi. Tuấn sẽ chia sẻ lại những gì mà Tuấn đã trải nghiệm với các công cụ AI này, cũng như là những cái lưu ý gì khi chúng ta sử dụng các công cụ AI này ha. Nên đây là một video mình nghĩ là cũng khá là hữu ích cho anh chị em khi mà chúng ta bắt đầu tìm hiểu các công cụ AI, cũng như là chúng ta bắt đầu sử dụng các công cụ AI mà chúng ta đang bị loay hoay, chúng ta chưa có biết bắt đầu như thế nào, hoặc là chúng ta chưa biết sử dụng các công cụ nào là hợp lý, phù hợp với nhu cầu của chúng ta ha. Thì video này sẽ giúp ích cho anh chị rất là nhiều. Ok anh chị, chúng ta sẽ bắt đầu qua với công cụ AI đầu tiên, đó là ChatGPT. Thì ChatGPT là một trong những công cụ AI mà mình đã sử dụng rất là lâu rồi. Từ năm 2022 lận, khi mà ChatGPT mới mở ra phiên bản 3.0 thời điểm đó là ChatGPT cho ra mắt và đăng ký tên toàn cầu thì tài khoản của mình là một trong 1 triệu tài khoản đầu tiên ở trên toàn cầu. Thời điểm đó đăng ký ChatGPT nó khá là khó, nó không phải là dễ như bây giờ chúng ta chỉ cần đăng nhập bằng một tài khoản Google là được. Thời điểm đó thì chúng ta cần phải có số điện thoại ở nước ngoài. Việt Nam thì thời điểm đó chưa có hỗ trợ đâu. Nhưng mà bởi vì mình nhìn thấy được cái tương lai của ChatGPT cũng như là tương lai của AI, nên mình đã quyết tâm mình đăng ký được cái tài khoản này ha. Và ChatGPT đến bây giờ họ đã trải qua khá là nhiều cập nhật. Thì hiện tại họ có những cái phiên bản như thế nào? ChatGPT anh chị có thể thấy trên màn hình ha. Chúng ta có 2 phiên bản, một là phiên bản miễn phí và 2 là phiên bản Plus, là phiên bản trả phí ha. Ngoài ra chúng ta cũng có một phiên bản khác là phiên bản Business, nhưng mà đa phần chúng ta sẽ không dùng tới, nên mình sẽ nói 2 phiên bản này thôi. Phiên bản miễn phí thì hiện tại chúng ta sẽ sử dụng được những gì? Ví dụ như chúng ta được truy cập vào một số cái model của ChatGPT, như là model GPT-4o nè, là một trong những model khá là tiên tiến của GPT khi mà nó được nâng cấp lên từ GPT-4 ha. Cũng như là chúng ta có thể sử dụng vào các tính năng phân tích file, phân tích dữ liệu, phân tích hình ảnh, hoặc là sử dụng trong cái kho GPT, nhưng mà với số lượng rất là hạn chế nha anh chị. Ví dụ như ở trong tài khoản mà ChatGPT miễn phí mình cũng đã thử nghiệm rồi. Anh chị có thể upload được 2 hoặc 3 file gì đấy trong một ngày thì chúng ta có thể sử dụng, hoặc là chúng ta tạo hình ảnh thì cũng được khoảng 2 đến 3 hình ảnh trong một ngày thôi. Bởi vì đây là một phiên bản miễn phí, họ mở ra để họ demo các tính năng cho chúng ta, và chúng ta có thể thử nghiệm nó xem có phù hợp với chúng ta hay không, chúng ta có thể nâng cấp lên. Đối với những anh chị mà nhu cầu sử dụng ít thì chúng ta có thể sử dụng cái phiên bản miễn phí này thì mình nghĩ cũng khá là đủ rồi. Tuy nhiên nếu như anh chị muốn sử dụng nhiều hơn, ví dụ như mình đi, ngoài việc mình sử dụng các công cụ AI này để mà tạo ra các sản phẩm, thì mình còn có khóa e-learning nữa, thì mình còn đào tạo và hướng dẫn các anh chị học viên cách sử dụng như thế nào và tối ưu các công cụ như thế nào, cũng như là mình thử nghiệm rất là nhiều cách ở trong cái bản ChatGPT này, và mình còn làm những cái dạng video khác nữa, nên mình sử dụng rất là nhiều. Thì cái bản miễn phí đối với mình nó không đủ, vì vậy nên mình sẽ upgrade lên cái bản Plus. Thì trong phiên bản Plus này một tháng chúng ta sẽ trả là 20 đô, và để đăng ký thì cũng rất đơn giản, chúng ta chỉ cần nhấp vào Upgrade to Plus này ha, thì anh chị sẽ được đưa đến một cái đường link, chúng ta sẽ nhập thẻ Visa vào đây và anh chị có thể đăng ký đó rất là dễ dàng ha. Ví dụ như thế này, ở đây chúng ta có thể nhập những cái thông tin chúng ta vào đây và anh chị subscribe, thì nó sẽ tốn của chúng ta 20 đô một tháng, và chúng ta có thể hủy bất kỳ lúc nào nhé. Thì trong cái bản Plus này nó hơn gì so với bản ChatGPT Free? Cái điều hơn nhất đó là chúng ta có thể sử dụng được những cái model tiên tiến nhất của GPT hiện tại.
thì đó là model O1 Review nè, hoặc là cái model O1 Mini. Những model này như thế nào thì một lát nữa mình sẽ nói về cái sự khác nhau với các model này. Và khi mà chúng ta nâng cấp lên bản Plus á, thì chúng ta cũng có thể sử dụng được một số tính năng, ví dụ như tạo hình ảnh nè, hoặc là tạo những cái kho GPT của chúng ta nè, hoặc là phân tích file, phân tích dữ liệu và những cái phần khác ha. Nó khá là nhiều tính năng để chúng ta có thể sử dụng được. So với bản miễn phí á, thì bản Plus này mình dùng á, thì ít khi nào mà mình gặp giới hạn lắm. Trong khi cái nhu cầu của mình sử dụng á, cũng khá là nhiều nha anh chị. Nên nếu như chúng ta có nhu cầu mục đích mà chúng ta sử dụng nhiều á, thì chúng ta nên nâng cấp lên bản Plus. Đối với mình thì 20 đô một tháng á, nó cũng không phải là quá nhiều, mà chúng ta có một cái trợ lý hỗ trợ chúng ta rất là nhiều công việc anh chị. Như lúc nãy mình nói á, thì trong ChatGPT 4o này hiện tại nó có một số model, ví dụ như thế này. Khi mà anh chị sử dụng cái bản miễn phí á, thì chúng ta chỉ có thể sử dụng một số model, ví dụ như GPT-4o thôi và GPT-4o bản mini này thôi. Còn hai cái bản mà O1 Review và O1 Mini này á, thì chúng ta sẽ không có thể nào sử dụng được ha. Hai cái bản O1 Review và O1 Mini này á, thì nó sẽ có tác dụng gì? Anh chị có thể thấy ở trong đây mà họ ghi là User Event Reasoning nè. Khi mà cái bản O1 Review này mới ra mắt á, thì họ target vào các tác vụ kiểu như là cần phải có cái luồng suy nghĩ sâu xa hơn, cần cái lượng phân tích nhiều hơn. Ví dụ như những cái tác vụ nào mà cần phân tích nhiều hơn về toán học chẳng hạn đi, thì chúng ta sử dụng cái bản O1 Review này á, nó sẽ tốt hơn so với cái bản là ChatGPT 4o. Tuy nhiên ở trong bản O1 Review này nó cũng sẽ có một số cái hạn chế, đó là anh chị không thể upload file, upload hình ảnh được. Ví dụ như anh chị xem đây nè, chúng ta không có cách nào để upload file, upload hình ảnh lên được ha. Chúng ta chỉ có thể chat trực tiếp nội dung trong đây thôi. Nếu như anh chị mà sử dụng để làm cái tính năng như phân tích file, phân tích hình ảnh hoặc là vẽ hình ảnh thì chúng ta sẽ sử dụng cái phiên bản là GPT-4o hoặc là GPT-4o Mini ha. Cái bản Mini là một cái bản rút gọn hơn so với bản Review thôi, thì chúng ta sẽ sử dụng được nhiều tin nhắn hơn. Bên OpenAI sẽ cho chúng ta sử dụng nhiều tin nhắn hơn. Còn cái bản Review giống như là anh chị cứ tưởng tượng là một bản full thì khi mà bản full thì nó sẽ tạo ra cho chúng ta nhiều cái đáp án nó chính xác hơn và chi tiết hơn, nhưng mà nó sẽ bị giới hạn lại. Ví dụ như bản O1 Review mình nhớ là chỉ sử dụng được 40 tin nhắn một tuần hay gì đấy, thì mình không nhớ rõ. Đối với ChatGPT 4o nè, thì chúng ta sẽ sử dụng nó để làm mục đích gì? Ví dụ như việc rất là đơn giản là chúng ta có thể sử dụng để mà tạo những nội dung. Ví dụ như anh chị làm content creator đi, thì anh chị có thể sử dụng để mà tạo những nội dung, tạo bài viết hoặc là lên ý tưởng chẳng hạn. Ví dụ như mình có thể yêu cầu nó là lên ý tưởng về kế hoạch marketing chẳng hạn. Đó là một cái phần rất là nhỏ thôi anh chị. Còn về hướng dẫn mà sử dụng chi tiết về ChatGPT 4o cũng như là các tác vụ ở trong ChatGPT 4o nè, thì mình có một cái video là top 4 AI miễn phí trên điện thoại nên anh chị có thể thấy ha. Thì trong đây có một phần mình nói về ChatGPT, anh chị có thể thấy ha. Mình có demo một số tính năng, ví dụ như là viết nội dung này, hoặc là tạo file, upload file lên, anh chị có thể phân tích những cái file đó, hoặc là chúng ta có thể hỏi đáp trực tiếp trong file đó, hoặc là chúng ta có thể tạo hình ảnh ở trong file đó, hoặc là chúng ta có thể làm rất là nhiều thứ anh chị. Thì trong video này mình nói rất là rõ về cái việc mà chúng ta sử dụng ChatGPT như thế nào. ChatGPT họ cũng có một cái app ở trên điện thoại dùng cho Android hoặc là iOS. Trong video này mình cũng có nói cách sử dụng ở trên điện thoại hay là trên máy tính thì nó cũng tương tự như nhau thôi. Khi mà chúng ta sử dụng ở trên điện thoại thì nó có thêm một tính năng là tính năng voice chat ha. Chúng ta có thể hỏi đáp trực tiếp thông qua giọng nói. Anh chị có thể xem video này để mà nắm rõ hơn về cái ChatGPT đó ha. Và cái lý do vì sao mình sử dụng cái bản ChatGPT này mà không phải là sử dụng cái AI, cái chatbot khác. Hiện tại thì có khá là nhiều AI chatbot trên thị trường, ví dụ như Gemini của Google nè, cũng là một AI chatbot, hoặc là Claude cũng là một AI chatbot ha. Thì có khá là nhiều AI chatbot trên thị trường, nhưng mà mình vẫn sử dụng ChatGPT là bản thường xuyên nhất. Mỗi AI nó sẽ có một cái lợi thế và một cái nhược điểm riêng. Ví dụ như ChatGPT 4o nó sẽ có cái lợi thế là nó có thể đa nhiệm. Ví dụ như anh chị có thể tạo văn bản, tạo hình ảnh, tạo mọi thứ trên đây, nó rất là đa nhiệm ha. Và một cái điểm rất là mạnh ở trên ChatGPT 4o đó là cái kho GPT này. Chúng ta có thể sử dụng cái kho GPT này khi mà các đơn vị thứ ba họ tích hợp vào đây thì anh chị có thể tạo video hoặc là tạo những cái hình icon rất là dễ thương ha. Chúng ta có thể sử dụng trực tiếp trong đây, ví dụ nó có tích hợp Canva nè, hoặc có tích hợp CapCut hoặc là InVideo rất là nhiều thứ anh chị. Thì đó là một trong những lý do mà mình sử dụng ChatGPT. Cái lý do thứ hai mình sử dụng ChatGPT bởi vì đây là một trong những công cụ đầu tiên mà đưa mình đến cái lĩnh vực AI để tìm hiểu các công cụ AI,
để mà sau này mình sử dụng nó, áp dụng nó vào thực tế rất là nhiều. Nên mình có tình cảm với ChatGPT này rất là nhiều anh chị. ChatGPT này là công cụ AI mà mình sử dụng đầu tiên trong các công cụ AI đến bây giờ từ năm 2022 đến giờ, nên mình cũng khá là có tình cảm với công cụ này ha. Google Gemini cũng là một công cụ tốt khi mà chúng ta sử dụng, bởi vì nó có thể đáp ứng được rất là nhiều thứ anh chị. Gemini thì nó có một cái lợi thế. Gemini là một cái nền tảng của Google, nên chúng ta có thể tích hợp được rất là nhiều thứ ha. Ví dụ như anh chị có thể tích hợp vào đây Gmail hoặc là Google Drive hoặc là Doc hoặc là Google Sheet gì đấy, thì nó có thể truy cập trực tiếp vào trong Gmail của chúng ta, nó có thể phân tích những cái email của chúng ta để tìm ra được những cái nội dung nào mà chúng ta cần thiết để mà lọc, hoặc là từ những cái nội dung đó chúng ta có thể trả lời phản hồi lại như thế nào á. Đó là một cái cách mà chúng ta sử dụng rất là hữu ích nha, bởi vì khi mà chúng ta sử dụng ở trong môi trường công việc á, lượng email rất là nhiều, đôi khi chúng ta cũng không nhớ cái email đó là về cái gì nữa. Nếu chúng ta chỉ search trên thanh tìm kiếm của Gmail thì đôi khi chúng ta không tìm được. Nhưng mà ở trong Gemini này họ sẽ tìm được, họ có thể tổng hợp được các nội dung ở trong cái luồng email đó về cái công việc đó như thế nào. Nó khá là hay anh chị. Ngoài ra nó cũng có thể tích hợp được với Google Drive hoặc là những cái phần khác, ví dụ như Google Maps nè, hoặc là YouTube, thì chúng ta cũng có thể xem được ha. Ví dụ như YouTube đi thì nó có thể tóm tắt được một cái video dài và nó sẽ tóm gọn cái nội dung lại ha. Thì mình cũng có làm một cái video short và anh chị có thể xem video short ở đây ha. Chúng ta sẽ sử dụng là Gemini. Hoặc là ví dụ như Claude cũng là một công cụ khá là hay. Nó có khả năng mà trả lời và nó tạo ra được cái câu trả lời trích nguồn rất là tốt anh chị. Khi mà nó trả lời ra cái kết quả như thế nào, anh chị cũng có thể trích nguồn lại ha. Đó là một cái cách để mà khi chúng ta sử dụng. Vậy thì nhược điểm của ChatGPT này là gì? Nhược điểm đầu tiên của ChatGPT 4o này là đôi khi nó không có trích nguồn được cái thông tin mà do nó viết ra. Ví dụ như khi mà nó trả lời cho mình một cái câu trả lời đi, thì mình cần tìm lại cái thông tin đó nó nằm ở trong cái thông tin ở đâu ở trên internet, thì đôi khi nó không trích ra được ha. Nhược điểm tiếp theo của ChatGPT là khi chúng ta tạo những cái hình ảnh ở trong cái luồng chat thì khi mà chúng ta tạo những hình ảnh nhanh quá thì đôi khi nó sẽ giới hạn lại cho chúng ta anh chị. Đó là một cách để mà nó không có cho chúng ta tạo một cách mà quá nhanh những hình ảnh. Thì trong video này mình có ví dụ nè, hôm trước mình có tạo một cái dạng hình ảnh như thế này thì khi mà chúng ta tạo quá nhanh thì chúng ta sẽ cần phải chờ một khoảng thời gian, sau đó chúng ta mới tạo lại tiếp tục những hình ảnh khác ha. Nhưng mà bởi vì mình sử dụng để mà tạo hình ảnh rất là nhiều, nên đôi khi mình sẽ gặp những cái giới hạn này. Hiện tại giới hạn của nó là khoảng 40 tin nhắn trong vòng 3 tiếng đồng hồ thì anh chị có thể tạo được khoảng vài chục hình ảnh như vậy. Tuy nhiên khi mà chúng ta sử dụng thì đôi khi chúng ta cũng không tạo được nhiều như vậy đâu. Đây chỉ là một trong những tình huống mà khi mà chúng ta sử dụng quá nhiều thôi, thì nó cũng không có đem lại những cái bất cập hoặc là những cái khó chịu cho chúng ta nhiều quá. Khi mà chúng ta sử dụng ChatGPT 4o này thì chúng ta cần những cái lưu ý gì? Đầu tiên là khi những cái nội dung ở trong ChatGPT 4o nè, anh chị cần phải check lại những cái nội dung. Nếu như chúng ta nghi ngờ những cái nội dung đó có thể là nó chưa chính xác, thì anh chị nên check lại những cái thông tin đó ha. Bản thân AI nói riêng về ChatGPT hoặc là nói chung về các AI chatbot thì nó đều có một cái tình trạng gọi là ảo giác AI. Thì đó là tình trạng mà khi mà AI nó tự bịa ra những câu chuyện hoặc là tự bịa ra những câu trả lời, những kết quả, thì đó là một cái tình trạng mà không thể nào mà khắc phục 100% được, chúng ta chỉ có thể hạn chế nó xuống thôi. Nên khi mà sử dụng ChatGPT 4o này những cái tác vụ nào mà liên quan đến vấn đề ví dụ như lịch sử đi, những thông tin mà cần độ chi tiết cao, thì đôi khi nó sẽ tạo ra những câu trả lời không chính xác. Bởi vì vậy chúng ta cần phải kiểm tra lại nha anh chị. Đó là một trong những cái lưu ý khi mà mình sử dụng cái bản ChatGPT này. Ok ha anh chị. Đó là công cụ đầu tiên. Công cụ AI thứ hai mà mình sử dụng gần như hàng ngày đó là Midjourney. Thì Midjourney này là một trong những công cụ AI mà mang lại cho mình khá là nhiều cảm xúc khi mà sử dụng anh chị. Thời điểm đầu tiên khi mà mình sử dụng Midjourney này là khoảng tháng 8 năm 2022. Thời điểm đó là mình sử dụng cái phiên bản đầu tiên của Midjourney là phiên bản 3.0 thì nó tạo ra những hình ảnh rất là hài hước anh chị có thể xem thử đây ha. Tức là nó chưa tạo ra được những hình ảnh nào mà mang cái tính chân thực hoặc là những hình ảnh nào mà thực tế để mà chúng ta có thể sử dụng được. Tại thời điểm đó thì mọi người cũng khá là cười nhạo về AI, tức là nó chỉ tạo ra được đến mức vậy thôi. Tuy nhiên anh chị có thể thấy sau một khoảng thời gian tháng 8 2022 đến bây giờ tháng 9 năm 2024, chỉ trong vòng 2 năm thôi, thì Midjourney nó đã cải tiến một cách đáng kể về chất lượng anh chị. Và bây giờ chúng ta gần như không có phân biệt được đâu là hình chụp thật và đâu là hình từ AI nữa. Nếu chúng ta sử dụng mắt thường chúng ta nhìn thì chúng ta khó có thể phân biệt được lắm.
Đó là lý do vì sao mà mình rất là tin tưởng vào Midjourney. Midjourney là một trong những công cụ mà họ có cái sự cập nhật rất là thường xuyên và họ rất là hiểu người dùng. Ví dụ như người dùng cần những cái tính năng để mà tạo hình anime thì họ tạo ra một cái model riêng, hoặc là tạo ra được những cái sản phẩm, những cái hình ảnh rất là chất lượng. Cũng có rất là nhiều công cụ AI tạo hình ảnh khác. Ví dụ như ở trên thị trường như có là Leonardo AI hoặc là Bing Image á, thì anh chị cũng có thể sử dụng nó để mà tạo hình ảnh. Tuy nhiên á, nếu mà xét về cái độ chân thực á và dễ sử dụng á, thì Midjourney là một trong những công cụ mà mình đánh giá rất là cao anh chị. Nhưng mà hiện tại á, Midjourney sẽ không có phiên bản miễn phí nha anh chị. Anh chị khi mà chúng ta đăng nhập một cái tài khoản vào đây, anh chị có thể thấy ví dụ như tài khoản này đi, thì mình sẽ có những cái gói cước như thế này. Tùy theo gói cước thì nó sẽ có từ 10 đô đến 120 đô một tháng tùy vào cái mức độ sử dụng của chúng ta như thế nào thì chúng ta có thể nâng cấp lên. Midjourney thì trong tháng trước họ cũng có cho chúng ta một phiên bản miễn phí, tức là một tài khoản mới thì chúng ta tạo được 25 hình ảnh. Nhưng bây giờ thì những tài khoản miễn phí đó thì đã không có sử dụng được nữa rồi. Bây giờ chúng ta bắt buộc phải nâng cấp Nhưng mà đối với mình nếu như mình chọn thì mình sẽ chọn nâng cấp Midjourney nha anh chị. Bởi vì để mà tạo ra được những hình ảnh mà chân thực và cái độ sắc nét cao cũng như độ sâu về hình ảnh cao, chúng ta nhìn chúng ta sẽ thấy được cái sự khác biệt rất là rõ rệt giữa những hình ảnh giữa Midjourney và giữa những các hình ảnh của các công cụ khác. Ví dụ như một số cái công cụ như mình nói tên lúc nãy thì cái độ sắc nét cũng như là cái độ chi tiết và những cái độ chân thực của hình ảnh thì Midjourney tạo ra được khá là hay anh chị. Khi mà mình sử dụng một công cụ AI ưu tiên hàng đầu của mình là về cái độ chân thực, tức là công cụ AI đó có thể tạo ra được cái chất lượng của hình ảnh nó sẽ giống như những cái thực tế, giống như bên ngoài. Bởi vì mình sử dụng các công cụ AI này để phục vụ vào các mục đích công việc, và các học viên của mình thì cũng có rất nhiều anh chị em là làm trong các mảng về marketing, anh chị em làm trong các agency để mà chúng ta làm về các TVC hoặc là các clip quảng cáo, những video quảng cáo dành cho doanh nghiệp, thì cái độ chân thực nó cần rất là cao. Vì vậy tạo hình ảnh tốt đó là một trong những bước đầu tiên mà chúng ta cần có để mà chúng ta có thể tạo được những cái video tốt. Thì Midjourney là một trong những công cụ mà mình đánh giá rất là cao. Lợi thế Midjourney thì chúng ta đã nhìn thấy rõ rồi, nhưng mà nhược điểm của Midjourney là gì? Nhược điểm lớn nhất của Midjourney là không tạo được hình ảnh mà có nhiều chữ. Ví dụ như những hình ảnh mà mang nhiều chữ, hoặc là chúng ta cần tạo những hình ảnh kiểu như thế này nè, thì đôi khi nó sẽ tạo ra rất là sai chính tả rất là nhiều anh chị. Ví dụ như ở đây mình yêu cầu nó là tạo một cái hình ảnh có cái logo của chữ NCS đi, thì anh chị sẽ nhìn thấy ở đây nó được bao nhiêu chữ, có cái chữ là NCS đúng, ví dụ như này là NSS Đây chỉ là một cái ví dụ rất nhỏ thôi anh chị. Thì Midjourney khá là yếu trong việc mà tạo ra những hình ảnh mà có kèm văn bản, đặc biệt là văn bản dài Một số văn bản ngắn thì đôi khi nó có thể tạo được, nhưng mà văn bản dài thì gần như là tạo ra tỷ lệ lỗi rất nhiều Thì đó là một trong những cái nhược điểm rất là lớn ở trong Midjourney. Để mà hiểu được cách sử dụng Midjourney như thế nào, anh chị có thể xem cái video mà sử dụng Midjourney Alpha mình Trong đây mình có demo khá là chi tiết về các cách sử dụng như thế nào, cũng như là các tính năng sử dụng như thế nào, thì trong đây anh chị có thể xem được rất là chi tiết trong đây. Công cụ AI thứ ba mà mình sử dụng là Ideogram. Thì đây cũng là một công cụ AI tạo hình ảnh khác. Lý do vì sao mà mình sử dụng Ideogram trong khi mình cũng đã sử dụng Midjourney rồi, và Midjourney nó cũng tạo ra được những hình ảnh chất lượng rất là tốt rồi, thì tại sao chúng ta lại sử dụng tiếp tục Ideogram? Ideogram nó có khả năng mà Midjourney rất là ao ước, đó là tạo hình ảnh kèm theo chữ. Đây là một trong những nhược điểm rất là lớn của Midjourney như lúc nãy mình nói Thì Ideogram nó có khả năng nó tạo được rất là tốt anh chị. Đây là một trong những công cụ mình sử dụng để mình bổ sung vào nhược điểm cho Midjourney. Anh chị có thể xem một số hình ảnh từ đây Ngoài việc mà tạo những hình ảnh giống như Midjourney thì trong Ideogram này họ tạo được những cái phần chữ rất là đẹp anh chị. Ví dụ như những cái hình ảnh như thế này, kết hợp những cái phần chữ, những cái phần text và những cái hiệu ứng, nó có thể làm cho chúng ta, và nó làm rất là tốt nha anh chị. Và mình cũng có làm một video về Ideogram này. Ví dụ như anh chị có thể tạo ra những cái hình ảnh, những cái banner như thế này, những cái poster như thế này, hoặc là chúng ta có thể làm cái hình ảnh mà để truyền động lực chẳng hạn, thì chúng ta có thể kết hợp được những cái công cụ này cũng như là những cái phần chữ viết lại, tạo thành một cái hình ảnh rất là sống động và sắc nét Chúng ta có thể sử dụng nó cho các mục đích khác nhau của chúng ta Anh chị cũng có thể xem video này của mình Khi mà chúng ta sử dụng Ideogram này nó có những cái phiên bản nào anh chị có thể thấy
Khi mà chúng ta upgrade plan lên đây á, thì chúng ta sẽ có những phiên bản miễn phí và cũng có phiên bản trả phí. Nếu như theo tháng á, thì phiên bản trả phí á, gói thấp nhất là $8 một tháng, chúng ta có thể tạo được 400 Reddit trong một tháng ha, 400 Reddit nhanh này, cũng như là có 100 Reddit chậm để chúng ta có thể tạo hình ảnh. Khi mà chúng ta tạo hình ảnh xong á, thì chúng ta cũng có thể download về cái hình ảnh gốc á. Khi mà chúng ta tạo xong á, hình ảnh PNG á, thì chất lượng nó sẽ cao hơn, cũng như là upscale hình ảnh nó lên, làm cho hình ảnh nó rõ nét hơn chẳng hạn, thì nó có rất là nhiều tính năng khi mà chúng ta nâng cấp lên. Còn cái phiên bản miễn phí á, thì mỗi ngày chúng ta sẽ có 10 Reddit và những cái Reddit này sẽ tạo chậm anh chị. Chúng ta cũng sẽ đợi tầm 2-3 phút gì đấy thì hình ảnh nó mới tạo ra được. Và khi chúng ta làm á, thì chúng ta cũng có thể download những hình ảnh JPEG này về. Nó sẽ không phải hình ảnh PNG. Tuy nhiên á, thì chất lượng đó mình thấy cũng không phải là đến nỗi quá tệ đâu. Đối với mình á, thì mình đang sử dụng phiên bản miễn phí của Ideoram này, bởi vì mình sử dụng đa phần á, là bên Midjourney này. Mình sử dụng 99% thời gian ở trong Midjourney này. Chỉ có một số hình ảnh hoặc là một số công việc mà mình cần phải có Ideoram á, thì mình mới sử dụng Ideoram thôi. Bởi vì vậy á, mình sử dụng cái phiên bản miễn phí ở trong Ideoram này. Ideoram này á, là một trong những công cụ mà nó bổ sung vào cái nhược điểm của Midjourney rất là lớn. Khi mà Midjourney version 5 á, lúc đó mình nhớ thời điểm hình như là năm 2023 hay gì đấy, nó ra mắt, và Midjourney á, thời điểm đó cho đến bây giờ nó vẫn không có tạo được những cái văn bản tốt ở trong hình ảnh. Thì Ideoram thời điểm đó ra mắt á, nó đã thu hút được cái sự chú ý của rất là nhiều người, bởi vì á, Ideoram có khả năng tạo được những hình ảnh mà kèm theo văn bản này rất là tốt anh chị, nên nó đem lại cái một luồng gió mới mà mọi người đang rất là khao khát. Khi mà công cụ Midjourney là một trong những công cụ tạo ảnh rất là tốt, nhưng mà họ lại không tạo được điều đó, thì Ideoram bổ sung vào đây và chúng ta có thể cân nhắc và chúng ta có thể sử dụng nó ha. Tuy nhiên á, khi mà chúng ta sử dụng Ideoram á, thì nó có bị một cái nhược điểm như thế nào? Nhược điểm lớn nhất của Ideoram á, là nó chỉ có thể sử dụng để mà tạo ra tiếng Anh là tốt nhất. Còn những cái tiếng khác mà có mang dấu, ví dụ như tiếng Việt là một trong những cái tiếng mang dấu đi, thì nó tạo ra rất là sai chính tả anh chị. Đây là một trong những nhược điểm mà không chỉ của Ideoram mà các công cụ tạo hình ảnh khác. Ví dụ như ChatGPT Plus đi, hình ảnh ở trong đó tạo ra thì tiếng Việt vẫn lỗi rất nhiều. Vì vậy á, khi mà chúng ta sử dụng ở trong đây á, chúng ta nên ưu tiên tạo những hình ảnh có tiếng Anh hoặc là tiếng Việt không dấu, rồi sau đó chúng ta sẽ đem về và chúng ta sẽ bắt đầu tùy chỉnh lại một tí để ra kết quả anh chị. Đó là một trong những cái nhược điểm ở trong Ideoram này mà khi chúng ta sử dụng. Khi mà chúng ta sử dụng Ideoram này thì chúng ta cũng cần lưu ý một điều á, là ví dụ như khi mà anh chị tạo những hình ảnh ở trong room này á, đôi khi nó sẽ không có tạo ra cho chúng ta cái hình ảnh đầu tiên mà chúng ta ưng ý được liền. Vì vậy khi mà chúng ta sử dụng đôi khi chúng ta cũng sẽ cần một cái hình ảnh khác để chúng ta làm cái image room cho cái Ideoram này á. Thì những cái cách sử dụng đó như thế nào anh chị có thể xem lại cái video này của mình ha. Trong đây mình có hướng dẫn rất là chi tiết về cái vấn đề này, anh chị có thể xem lại ha. Công cụ thứ tư mà mình sử dụng đó là Kerlin AI. Đây là một trong những công cụ từ Trung Quốc ha. Và bây giờ mình đang sử dụng nó khá là nhiều hàng ngày. Thì trong Kerlin AI này anh chị có thể tạo được cái gì? Anh chị có thể tạo được hình ảnh, chúng ta có thể tạo được video. Tuy nhiên mình sử dụng trong đây đa phần 99% thời gian là mình dùng để tạo video thôi. Bởi vì hình ảnh thì mình đã tạo ở trong Midjourney rồi. Đánh giá thì mình đánh giá là Midjourney tạo hình ảnh đẹp hơn hẳn so với Kerlin AI ha. Nên mình không có tạo hình ảnh trong Kerlin AI này nữa, mà mình chỉ sử dụng để mà tạo video trong Kerlin AI này thôi. Kerlin AI này thì thời điểm trước họ chỉ có ra mắt cái phiên bản là dành cho thị trường ở Trung Quốc thôi. Nhưng mà sau này họ ra mắt cái phiên bản mà thị trường quốc tế này thì người ta sử dụng nó rất là nhiều anh chị. Vì sao mà mình sử dụng Kerlin AI để mà tạo video? Bởi vì hiện tại trong Kerlin AI nó đang cập nhật một tính năng mà rất là hay ở trong cái việc mà sử dụng nó, đó là cái tính năng Motion Brush. Thì Motion Brush này nó là một tính năng mà để chúng ta có thể kiểm soát các thành phần bên trong một bức hình di chuyển theo một cái hướng mà chúng ta mong muốn. Cái Motion Brush này thời điểm trước mình sử dụng nó rất là nhiều ở trong Runway Gen 2. Tuy nhiên ở trong Runway Gen 2 nó bị một cái nhược điểm, đó là Motion Brush chỉ có thể di chuyển theo một cái trục XYZ thôi, tức là chiều rộng, chiều dài và chiều sâu thôi. Di chuyển theo cái trục như vậy, nó không thể di chuyển theo cái kiểu như là đường cong được. Trong Motion Brush ở Kerlin AI nó có thể di chuyển được bất kỳ một cái đường nào mà chúng ta mong muốn. Đây là một trong những cái lý do mà mình sử dụng Kerlin AI rất là nhiều nha anh chị. Ví dụ anh chị có thể thấy hình ảnh ở đây là hình ảnh hai chú chó ha. Và cái Motion Brush này mình cho di chuyển như thế này. Tức là cái phần đầu của chú chó này đi di chuyển cong qua đây, phần đầu chú chó này di chuyển cong vào đây, và những phần khác nó sẽ di chuyển như này. Thì ở đây là cái kết quả mà chúng ta đã nhận được đây.
nó đi di chuyển rất là mượt mà anh chị, nó không phải là chỉ là di chuyển như cái thành phần mà đi theo một cái trục nào đấy cố định ha, chúng ta có thể di chuyển nó theo bất kỳ một cái hướng nào mà chúng ta mong muốn ha. Đây là tính năng mà cực kỳ hay ở trong Curly AI mà các công cụ AI khác hiện tại chưa có, nên mình sử dụng nó rất là thường xuyên, sử dụng tính năng này. Và cái tính năng mà ở trong phiên bản 1.5 á, của Curly AI á, nó cũng rất là tốt. Nó có thể hiểu được lệnh, câu lệnh ở trong đây rất là nhiều. Ví dụ như á, những cái tác vụ bình thường á, thì đôi khi á, bản 1.0 này á, nó không sử dụng được, nó không hiểu được. Nhưng mà cái bản 1.5 này á, nó có thể hiểu cái câu room cực kỳ tốt anh chị. Đây cũng là một trong những cái lý do mà mình sử dụng Curly AI để mình tạo video. Ngoài ra cái lý do phụ khác á, là cái bản Curly AI này chi phí sử dụng nó cũng khá là tốt. Ví dụ như một cái bản gói trả phí như thế này, anh chị có thể mua theo tháng hoặc là mua hàng tháng hoặc là mua theo năm ha. Ví dụ gói mình mua hàng tháng đi, thì ở trong cái gói này á, mỗi tháng mình sẽ chỉ cần 8,8 đô thôi cho một tháng, và chúng ta sẽ có 660 Reddit. Cứ một hình ảnh mà anh chị tạo ở trong cái phiên bản bình thường này thì chúng ta sẽ tốn là 10 Reddit cho 5 giây. Anh chị có thể thấy ha, ví dụ đây mình chọn là Standard Mode thì chúng ta sẽ tốn là 10 Reddit cho 5 giây. Như vậy á, chúng ta có thể làm một cái phép tính. Nếu như 10 Reddit này cho 5 giây thì nó đâu đó tầm 3.000 đồng cho 5 giây thôi. Cũng khá là rẻ so với một cái AI tạo video. Còn nếu mà chúng ta muốn công cụ này á, nó khai thác tối đa về cái sức mạnh của câu room á, tức là nó hiểu room tốt hơn á, chúng ta có thể sử dụng cái bản là 1.5. Lúc đó thì nó chỉ có thể sử dụng cái tính năng là Professional Mode thôi. Thì Professional Mode này á, thì nó sẽ chi phí cao hơn, ví dụ nó tới 35 Reddit lận. Tuy nhiên á, kết quả chúng ta nhận được cũng rất là xứng đáng nha anh chị. Một số cái hình ảnh ở trong cái video á, mà mình tạo ở trong cái video cơm tấm á, là mình sử dụng ở trong cái bản Professional Mode này á, thì nó đã tạo ra cho mình những cái chuyển động mà như mình mong muốn ha. Về cái cách sử dụng tính năng Motion Brush ở trong Curly AI á, mình có một video như thế này, mình đã demo rất là chi tiết anh chị. Anh chị có thể xem cái video này là chúng ta sử dụng Motion Brush như thế nào, chúng ta sẽ thấy cái hiệu quả như thế nào và cách chúng ta sử dụng như thế nào để chúng ta kiểm soát được các thành phần anh chị. Video này mình nói khá là chi tiết ha, anh chị có thể xem video này của mình ha. Còn nếu như anh chị mà chưa có tài khoản Curly AI, anh chị muốn đăng ký tài khoản Curly AI, anh chị có thể sử dụng bắt đầu từ đầu á, thì anh chị có thể xem cái video này của mình, video mà đăng ký Curly AI á. Đây là những cái video mà mình nói về Curly AI ha, cách sử dụng như thế nào, chúng ta tạo từ văn bản sang hình ảnh như thế nào, chúng ta tạo từ văn bản sang video như thế nào, chúng ta tạo từ hình ảnh sang video như thế nào ha. Thì mình có nói khá là chi tiết ở trong cái video này ha anh chị. Và ngay cả chúng ta viết room như thế nào, cái phần negative room như thế nào, mình có chỉ rất là chi tiết ở trong đây, anh chị có thể xem nó và anh chị có thể làm được ha. Nhưng mà cái nhược điểm ở trong Curly AI này á, nó là cái gì? Thì trong Curly AI này á, có một cái nhược điểm đó là đôi khi á, nó sẽ bị biến đổi quá đà cái hình ảnh. Tức là cái tỷ lệ hình ảnh á, nó bị biến đổi hơi nhiều về người. Mình tạo người ở trong đây á, thì tỷ lệ mình lỗi rất là nhiều. Và một số cái lỗi khác, ví dụ như thế này, anh chị có thể thấy ha, đây là cái hình ảnh gốc lúc nãy mà mình tạo ở trong Midjourney, anh chị có thể thấy nè, đây là hình ảnh gốc, mình sẽ cho anh chị xem. Thì nó sẽ có những cái chữ như thế này ha, anh chị sẽ thấy ha, NCS ha, là viết tắt của chữ nghề công sở á. Thì ở trong cái Curly AI á, đôi khi anh chị tạo anh chị sẽ thấy nè, nó sẽ mất cái chữ NCS ha, anh chị sẽ thấy cái phần dưới của cái hộp nó đã chuyển thành cái chữ là WER gì đấy. Nó đã sai so với cái hình ảnh gốc mình tải lên rồi ha. Đây là một trong những cái nhược điểm rất là lớn ở trong Curly AI. Khi mà chúng ta đưa cái hình ảnh mà kèm văn bản vào đây á, thì nó biến đổi cái phần văn bản đó nha anh chị, nó không giữ lại cái phần văn bản đó, và nó làm cho cái hình ảnh sau khi mà chuyển động thành video á, nó khác so với hình ảnh ban đầu. Một nhược điểm rất là lớn trong đây ha. Khi mà chúng ta sử dụng Curly AI á, thì chúng ta có những cái lưu ý gì? Bản Curly AI á, chúng ta cũng có thể sử dụng cái tính năng là Enframe, tức là từ cái hình ảnh đầu tiên á, chúng ta có thể cho nó biến đổi thành một cái hình ảnh thứ hai. Thì cái tính năng này á, nó rất là phù hợp khi mà chúng ta cần chuyển cảnh mà chúng ta không muốn làm ở trong các phần mềm edit video, ví dụ như CapCut. Ở trong đây ví dụ như mình từ một cái text cherry này đi, mình muốn chuyển thành một cái dạng cherry mà nó zoom in như thế này, thì thay vì mình làm hai cái video giống như thế này, thì mình có thể làm một cái video này, mình bật cái tính năng Add Enframe này lên và mình đưa cái hình của cái text cherry mà đã zoom in vào, thì nó sẽ chuyển động từ đây, chuyển động qua text cherry này. Nó khá là hay anh chị. Một trong những cái tính năng mà các công cụ khác cũng đang cần phải update lên. Khi mà chúng ta sử dụng ở trong Curly AI, chúng ta cũng cần lưu ý một điều đó là cái câu room của chúng ta. Đôi khi không phải viết dài là được,
mà chúng ta cần phải viết đúng. Không phải viết dài là nó sẽ sai và nó sẽ biến đổi những cái hình ảnh sẽ bị lỗi, đó là không đúng. Đôi khi chúng ta viết dài nó vẫn đúng, đôi khi chúng ta viết ngắn nó vẫn sai. Nhưng mà cách viết như thế nào thì chúng ta cần phải nghiên cứu rất là kỹ. Thì ở trong đây á, Curly AI họ có ra mắt một cái phiên bản gọi là Best Practice của họ nè. Thì anh chị có thể vào đây anh chị xem ha, anh chị có thể đọc được. Thì cái tài liệu này nó bằng tiếng Anh, chúng ta có thể xem và chúng ta có thể dịch ra ha. Thì nó có hướng dẫn cho anh chị các cách để chúng ta viết cái phần room như thế nào để cho nó hay ha anh chị. Thì đối với các học viên của mình á, thì mình cũng hướng dẫn các cách để mà viết room như thế nào cho nó chuẩn chỉ, và khi mà chúng ta tạo những cái video á, nó cũng đi theo cái hướng như chúng ta mong muốn, để mà chúng ta có thể tư duy chúng ta viết room như thế nào phù hợp với nhu cầu thực tế của cái video đó, phù hợp với từng cái phân cảnh đó, nó sẽ viết như thế nào ha. Đó là một số cái lưu ý khi mà chúng ta sử dụng cái bản Curly AI này, một trong những AI cực kỳ mạnh và chúng ta có thể tạo được những video khá là chất lượng ha. Công cụ AI thứ 5 ở trong video này á, mình chia sẻ cho anh chị á, đó là Runway Gen 3. Thì Runway Gen 3 này á, nó có cái gì hơn so với Curly AI mà mình phải sử dụng cả kết hợp giữa Curly AI và Runway Gen 3, trong khi chi phí của Runway Gen 3 không hề rẻ nha anh chị. Ví dụ như anh chị có thể thấy theo gói theo tháng á, thì chi phí của họ là khoảng 15 đô cho một cái gói standard này ha. Có 625 credit, và khi mà chúng ta tạo một video ở trong đây thì nó sẽ có hai cái dạng để mà tạo video. Mình sẽ vào cho anh chị xem ha. Ví dụ như Runway nè, chúng ta chọn test to video ha, thì anh chị tạo bằng hai phiên bản á, là Gen 3 Alpha Turbo hoặc là Gen 3 Alpha. Đây là hai phiên bản phải trả phí mới sử dụng được anh chị. Bản mà Gen 3 Alpha Turbo này á, khi mà chúng ta sử dụng, chúng ta tạo 5 giây á, thì nó sẽ tốn chúng ta 25 credit. Trong khi bản Gen 3 Alpha này á, chúng ta tạo 5 giây thì nó sẽ tốn chúng ta 50 credit, tức là sẽ gấp đôi chi phí so với cái bản Gen 3 Alpha Turbo này. Vì sao nó có sự khác biệt như vậy? Khi mà chúng ta sử dụng cái bản mà Gen 3 Alpha này á, thì anh chị có thể tạo ra cái video không cần hình ảnh cũng được. Thì chúng ta chỉ cần nhập cái phần test này, chúng ta có thể generate ra video. Đồng thời á, nó sẽ tạo ra video nó kỹ hơn, mình cảm giác là vậy. Tức là nó sẽ tốn nhiều thời gian hơn để nó tạo ra cái video đó, nhưng mà mình nhìn cảm giác là nó sẽ kỹ hơn. Vì vậy á, nên nó sẽ tốn cái chi phí nhiều hơn. Còn cái bản Gen 3 Alpha Turbo nó sinh ra để tạo những cái hình ảnh để chuyển thành video. Tức là khi mà anh chị nhập cái phần room vào đây á, thì cái nút generate nó không có sáng lên được, nó chỉ tắt đèn thôi. Khi mà anh chị đưa vào đây một cái phần hình ảnh, ví dụ như một cái phần hình ảnh này đi, ở trong cái bản mà Gen 3 Alpha Turbo này á, khi mà chúng ta đưa hình ảnh lên đây á, kèm với câu lệnh á, thì nó mới có thể tạo được ha. Bởi vì cái bản Gen 3 Alpha Turbo này á, họ sinh ra là để tạo những cái hình ảnh sang video, nhưng mà sẽ tốn chi phí ít hơn. Đôi khi á, nó sẽ tạo ra cho chúng ta một số hình ảnh nó bị lỗi, nhưng mà đôi khi á, nó sẽ cũng tạo ra cho chúng ta những hình ảnh khá là tốt ha. Nó tùy thuộc vào rất là nhiều vào cái cách mà chúng ta viết câu room này và chúng ta mô tả nó như thế nào ha. Quay lại vấn đề á, là tại sao mình sử dụng cả Curly AI và mình sử dụng cả Runway Gen 3 để chúng ta tạo video, trong khi hai công cụ này đều là công cụ tạo video và nó đều là công cụ trả phí. Thì trong cái Runway Gen 3 này á, khi mà mình tạo video á, mình cảm giác là cái sự chuyển động của tổng thể cái video á, nó mượt mà hơn rất là nhiều so với Curly AI. Nếu như Curly AI á, nó mạnh về việc là kiểm soát các thành phần bên trong video này á, chúng ta sử dụng cái tính năng motion blur như hồi nãy mình nói á, thì Curly AI không có mạnh trong việc mà tạo những hình ảnh chuyển động một cách mượt mà được. Ví dụ như Runway Gen 3 anh chị có thể thấy ha, một hình ảnh một cái người như thế này chuyển động ha, khá là mượt mà ha anh chị. Ví dụ như một số hình ảnh khác là hình ảnh này chẳng hạn, mình chuyển động từ cái hình ảnh sang video thì nó tạo ra cho mình á, cái cảm giác kết quả nó sát hơn và nó tạo ra cảm giác cho mình á, đẹp hơn so với Curly AI rất là nhiều anh chị. Ví dụ như đây là cái cảnh mà rót nước vào đây để mà rửa những cái trái cherry này ha, hoặc là ví dụ một số cái phân cảnh mà slow motion này chẳng hạn, ví dụ như anh chị ha. Rồi một cái ưu điểm nữa ở trong Runway Gen 3 là nó không có biến đổi những cái hình ảnh mà có chữ ở trong cái hình ảnh đó để chuyển thành video. Hồi nãy mình có nói ở trong Curly AI á, là nó bị một cái nhược điểm. Ví dụ như hình ảnh có chữ á, cái áo có chữ NCS, trên cái nón cũng có chữ NCS, và ở trong cái thùng này cũng có chữ NCS, viết tắt có chữ nghề công sở anh chị. Thì khi mà chúng ta cho biến đổi ở trong Curly AI này, nó đã biến đổi thành một cái phần là chữ WR gì này. Đấy, đó là một trong những cái biến đổi mà mình không có mong muốn. Tuy nhiên á, giả sử cùng cái hình ảnh này mà mình đưa qua
Runway Gen 3 mình tạo thì anh chị có thể thấy ha, đây là kết quả trong Runway Gen 3. Nó giữ lại toàn bộ những cái chữ nào của mình ha, di chuyển người và nó giữ lại toàn bộ những phần chữ nào. Rất là hay ha anh chị. Nếu như mình xét tổng thể, mình tạo những hình ảnh không cần kiểm soát những thành phần á, thì Curling AI không có bằng được trong Runway Gen 3. Đó lý do tại sao mình phải kết hợp, bởi vì khi mà mình tạo một video á, thì có những cái phân cảnh mình cần phải kiểm soát các thành phần bên trong cái hình ảnh đó, có những phân cảnh mà mình cần phải sử dụng để mà tạo một cái chuyển động tổng thể cho cái hình ảnh đó, thì mình cần phải sử dụng các hai công cụ này. Và đây là một trong những cách tư duy mà mình chia sẻ cho anh chị em học viên trong cái khóa e-learning From Zero to Hero của mình á, rất là kỹ anh chị. Ngay cả khi mà chúng ta sử dụng để mà chúng ta tư duy về câu lệnh, chúng ta viết room ở trong Curling AI hoặc là viết room ở trong Runway Gen 3 nó cũng khác nhau nữa. Và cái cách mà chúng ta điều khiển các thành phần như thế nào, chúng ta làm như thế nào để chúng ta kiểm soát, để chúng ta làm ra được một cái video giống như những cái gì chúng ta mong muốn, đó là một cái cách rất là hay ha anh chị. Như vậy á, thì sử dụng Runway Gen 3 này á, nó có cái nhược điểm gì? Nhược điểm của nó là Runway Gen 3 chưa cho phép chúng ta kiểm soát các thành phần bên trong, giống như là bản Runway Gen 2. Cái tính năng Motion Blur á, thì Runway Gen 2 có, nhưng mà Runway Gen 3 hiện tại chưa có. Ở trong Curling AI á, nó có tính năng Motion Blur, thì hiện tại á, đây là một trong những nhược điểm của Runway Gen 3, chưa có kiểm năng được tính năng Motion Blur ha. Một cái nhược điểm thứ hai nữa có lẽ là về cái mức chi phí. Như lúc nãy mình nói ở trong Curling AI, khi mà anh chị tạo một cái video 5 giây ở chế độ là Standard Mode thì chúng ta tốn đâu đó khoảng 3.000 gì đấy cho một video. Thì ở trong Runway Gen 3 khi mà anh chị tạo một video như vậy thì trung bình chúng ta sẽ mất gấp 4 tới 5 lần. Tức là nó khoảng 14-15.000 gì đấy cho một cái video. Đây là một cái chi phí khá là cao anh chị. Nếu mà chúng ta sử dụng cái phiên bản là Alpha Turbo thì nó khoảng 14-15.000 ha. Nếu như anh chị mà sử dụng cái phiên bản là Gen 3 Alpha, tức là lúc nãy mình nói là có Gen 3 Alpha Turbo và Gen 3 Alpha, thì bản Gen 3 Alpha nó sẽ gấp đôi cái chi phí so với Turbo ha. Thì một video 5 giây như thế này anh chị tạo ra nó sẽ tốn của anh chị khoảng 30.000 đồng. Nếu như chúng ta không biết cách viết room như thế nào, chúng ta không biết tư duy như thế nào, thì anh chị chỉ cần tạo một vài video thôi á, thì cái lượng Reddit trong một tháng của chúng ta nó gần như nó sẽ hết rất là nhanh chóng ha. Vì vậy á, khi mà chúng ta sử dụng ở trong Runway Gen 3 này á, chúng ta cần hết sức lưu ý về cái cách viết room như thế nào và cái cách tạo hình ảnh như thế nào, tạo video như thế nào anh chị. Cần phải cẩn thận một tí để mà đỡ tốn chi phí cho anh chị ha. Còn về Runway Gen 3 thì cách mà sử dụng thì mình cũng đã có một cái video mình nói về Runway Gen 3 như thế này. Đây là mình trải nghiệm về Runway Gen 3. Thời điểm mình trải nghiệm lúc đó thì nó mới có từ văn bản trở thành video thôi, nó chưa có từ hình ảnh sang video. Trong hình ảnh sang video thì có thể là mình trong thời gian tới mình sẽ làm một số video đó, mình sẽ demo cho anh chị xem ha. Ok anh chị, đó là 5 công cụ AI tốt nhất hiện tại mà mình đang sử dụng hàng ngày, và rất là hy vọng video này sẽ cung cấp cho anh chị kiến thức rất là nhiều về các công cụ AI này, cũng như là chúng ta sẽ có cách nhìn về các công cụ AI này như thế nào, cách sử dụng như thế nào, ưu nhược điểm từng công cụ này như thế nào, chi phí sử dụng như thế nào, lưu ý khi mà chúng ta sử dụng công cụ AI này như thế nào ha, để mà chúng ta có thể biết được khi chúng ta sử dụng công cụ AI này thì nó sẽ làm được gì, và nó có đáng để mà anh chị bỏ tiền ra để anh chị đầu tư công cụ AI này hay không ha. Video này mình làm và mình rất là hy vọng nó sẽ hữu ích cho các anh chị em, từ anh chị em mà mới sử dụng AI đến những anh chị em mà đang sử dụng các công cụ AI khác, những công cụ AI trả phí hoặc là những công cụ AI miễn phí nhưng mà nó không mang lại cho anh chị những cái kết quả mà anh chị mong muốn, thì anh chị có thể tham khảo video này ha. Nếu như anh chị mà thấy video này hay, anh chị cho mình một like, một subscribe nhé, để ủng hộ cho kênh của mình, và mình sẽ làm thêm nhiều video khác mình giải đáp các thắc mắc của anh chị ha. Và Tuấn cũng có một khóa e-learning về AI để cho anh chị có thể bắt đầu tìm hiểu từ đầu các công cụ AI này như thế nào, từ AI chatbot, hình ảnh, video, audio, music và tất cả những thứ khác. Sau đó chúng ta sẽ làm những cái case study thực tế cụ thể áp dụng vào công việc chúng ta ha. Trong khóa e-learning này mình chia sẻ từ A tới Z các công cụ AI này như thế nào, tư duy sử dụng các công cụ AI này như thế nào, cách viết room như thế nào, và thậm chí chúng ta không biết về tiếng Anh, chúng ta vẫn có thể sử dụng nó và chúng ta có thể thao tác các câu lệnh để chúng ta tạo ra được những video cực kỳ giá trị nha anh chị. Ví dụ như video bánh mì hoặc là video cơm tấm mà mình đã làm và mình đã post lên trước đây thì tất cả những dạng đó hoặc là tất cả những cái case study đó mình đều có update ở trong cái khóa e-learning này. Khi mà anh chị nâng cấp lên tài khoản VIP thì anh chị có thể xem được tất cả những video hiện tại, cộng với những video nào sắp tới mình sẽ update lên thêm ha, cũng như là sự hỗ trợ từ Tuấn nếu như anh chị
gặp thắc mắc khi mà chúng ta sử dụng các công cụ AI vào thực tế áp dụng vào công việc anh chị. Tổng thời lượng khóa e-learning này hiện tại đã hơn 900 phút rồi anh chị, và mình dự kiến nó sẽ là 1.000 phút cho cuối năm 2024 này ha. Đương nhiên là những năm sau mình sẽ update lên thêm nhiều cái video nữa, những cái case study thực tế hơn nữa, và những cái công cụ AI mới ra mắt để cho chúng ta không có bị lỗi thời trong cái thời đại AI này, cũng như là chúng ta có thể thêm nhiều cách tư duy, chúng ta có thể có nhiều cái cách nhìn mới, các góc nhìn mới, cũng như là các công cụ mới ra mắt, chúng ta có thể sử dụng và áp dụng nó thực tế vào công việc anh chị. Link khóa e-learning này mình sẽ để dưới phần comment ha, để anh chị có thể xem và anh chị có thể đăng ký một tài khoản học thử ha, để sau đó chúng ta có thể nâng cấp lên tài khoản VIP anh chị. Ok anh chị, rất là hy vọng gặp anh chị trong khóa e-learning này, và chúng ta cũng sẽ gặp lại vào các video lần sau trên channel Nghề Công Sở. Nhớ like và subscribe video này giúp mình nha. Bye bye anh chị, và cảm ơn chị rất nhiều đã xem video này.